nếu như con còn sống, con hãy nhớ lời cha. Ai có con hãy từ đó cái lỗi đó quá, con phải trở về tao quá. Con thật ông đây là một thanh niên mới biết ta thường đã hàng đầu tâu lý sắc. Ngày hôm nay cũng nhờ huy mà não từ và cổ đầu có tiền đã lý vào tử hoàng ở lại với mình cả. Còn lý sắc đi lão có đây lão có đây là bảo
hay là nàng giả bộ không biết thật về tiêu rồi quá ư chắc tới anh cũng chưa hiểu à hiểu cho sở tới về đây xem nàng có thời sẽ đau lòng Nano
tội cha con của ta lại đã ra rồi đừng có bỏ cha sẽ đại thị ta